trở lại với Lisa Channel và hôm nay thì chị có một cửa hàng sinh tố muốn giới thiệu với các em nè. Cùng với một cô nhân viên rất là xinh đẹp, chị sẽ thay đổi cho cô nàng trước nhé. Một chiếc đầm màu tím với một chiếc áo tạp dề màu trắng nha. Rất là dễ thương đúng không nè? Và trong cửa hàng của chúng ta thì có các loại quả như là dâu, cam, chuối, chanh, nho, dưa hấu, kiwi và bơ cũng như các loại kem. Và ở đây chúng ta có 2 ly có kích cỡ khác nhau nè, size M và size L nhé. Bây giờ thì chị sẽ bán những ly nước đầu tiên nha. Chúng ta có một ly sinh tố size M, một ly sinh tố vị dâu, và chị sẽ cho thêm một ít đường vô nhé. Và phủ thêm một ít kem ở lên bên trên ly sinh tố nè. Như vậy là chúng ta đã có một ly sinh tố rất là ngon đúng không nè? Tiếp theo thì sẽ là một ly size L. Và đây sẽ là một ly sinh tố mix vị nha. Chúng ta sẽ sử dụng những vị khác nhau, chẳng hạn như là bơ nè, chuối nè, và thêm một ít nho nữa nhé, và cả kiwi nữa. Một ly sinh tố thập cẩm và chị sẽ cho thêm một ít đường để tạo độ ngọt. Và cuối cùng chị sẽ xịt một lớp kem lên trên nha. Và thêm một lát cam để trang trí cái ly của mình trông đẹp hơn nè. Và chị sẽ cho thêm dâu. Như vậy là chúng ta đã xong một ly sinh tố nhiều vị rồi nè. Nhìn trông rất là hấp dẫn đúng không? Và bây giờ thì chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm cửa hàng sinh tố này nhé. Cách làm cũng rất là đơn giản thôi nha. Các em hãy xem tiếp video nhé.
Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.